chào tất cả bạn. Hôm nay các bạn đã quay trở lại với kênh Cái Mũi là số 1. Và hôm nay chúng mình sẽ hướng dẫn các bạn làm squishy. Đầu tiên có những nguyên liệu sau: máy sấy để sấy khô này, mút trắng hoặc là mút vàng cũng được, kéo để cắt, màu nước, và chúng ta cần ít giấy kê lên một cái gì đó để khi mà mình ấy xong cái màu, ví dụ là ấy xong màu nâu thì mình có thể ấy, mình lau vào đây, xong mình lấy tiếp đến màu trắng. Và bây giờ chúng mình sẽ cắt. và đây là chiếc squishy mình ăn sẵn. Đây có 2 cái mà. Đây chúng mình có 2 cái squishy. Một cái chiếc squishy màu hồng không mặt mũi gì cả, không hình thù, làm bóp vẫn rất êm, như kiểu cái gối cho Barbie luôn, rất là êm. Đây là mình làm bằng 2 cái squishy này, mình làm bằng cái màng mút bằng mút vàng ấy, nhưng mà cái mút vàng đấy thì nó mỏng, nó không được dày như cái mút trắng này này. Đây mình đã làm bóp rất êm các bạn ạ. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm squishy nhỉ. Được rồi, bây giờ chúng mình sẽ bước đầu tiên chúng mình sẽ cắt nửa cái mút này ra. làm squishy gì. Và chúng mình đã cắt được squishy rồi nè. Bây giờ mình sẽ cắt hình vuông miệng. Mình vẽ nhỉ, vẽ hình vuông miệng nhỉ. Mình sẽ làm squishy hình vuông miệng. Xin lỗi tất cả các bạn vì mình đã cắt quá nhỏ nên mình không thể vẽ được cái squishy này, tại vì cái squishy này lông này nó không viết được lên, có bút dạ mới viết được lên nha. Và bây giờ mình sẽ cắt tròn hình mình sẽ cắt làm hình một khuôn mặt cắn cười ấy. Mình sẽ không làm squishy của mình nữa. Cắt tròn thế này, anh cắt tròn chưa? thế này tròn rồi. Không, như kiểu là phải thành hình tròn ấy, cái này vẫn còn kiểu nào nó Thì nó vuông kiểu đấy mà. năng nó kiểu là tròn tròn thôi, không phải vuông rồi anh cắt tròn. Đây chúng mình đã cắt tròn xong rồi. Bây giờ chúng mình sẽ tô màu vàng nhé. Sẽ tô màu vàng cho cái mặt. Đây, màu vàng. Này, cho đã tô nhé. Bây giờ chúng mình sẽ tô màu nó nhé. Và chúng mình sẽ sấy nó nhá. Mặt sau thì chúng mình sẽ làm hình gì đây? Làm tất cả màu vàng luôn đi. Làm tất cả luôn chung một hình luôn đi. Không, làm chúng ốp lép hay hơn. Lúc nào thì cũng chung một lớp vậy. Tại vì mình thế, mình làm thôi. Nhờ các bạn nhỏ. Để chị tô phần đấy nhá. Mình biết tô phần trên. Không biết màu chị ưa sắp hết rồi.
sau mình thì đang có mấy cái bác đang dọn nhà. Đến dọn nhà. Được rồi. Đây này, để vào đây này. Bây giờ chúng mình sẽ đi sấy nó nha. Tô phần này đã trưởng. Đây, cho vào đây sấy đi. Rồi chúng ta thế là hết luôn màu vàng. Đây, chúng mình sẽ lấy cái này để sấy nha. Này, thôi không cần tô phần đấy nữa đâu, kệ nó đi. Được rồi. Các bạn ơi, nếu các bạn đừng có sấy nhiều quá. Được rồi, bây giờ mình sẽ vẽ mắt mũi cho bạn này nhỉ. Bây giờ dùng màu đen, vẽ mồm, màu đỏ vẽ mắt cho vẽ có thả kim à? Để vẽ mồm trước đi. Vẽ mồm của này, Vẽ mồm cả này. màu đen. Màu đỏ, ai màu đen. Đừng làm rung cày. Mình sẽ làm màu đen cho bạn ấy nhé. Này mình thấy thiếu này. Đây đang bị thiếu. Đây, Mình đã vẽ mồm xong cho bạn ấy rồi. Bây giờ vẽ mắt nhỉ. Mắt màu đỏ. hình trái tim à? Ừ. Mắt bình thường thôi nhá. Em mình thả tim đi. Em vẽ cho. Không được đâu, kết đấy. Vẽ cho. Nó khô rồi. Tím màu đen rồi. Đấy, nó không vẽ được đâu. Em vẽ lệch rồi đấy. Được rồi các Bây bạn giờ- ơi, mình đã vẽ xong mặt mũi cho bạn ấy rồi. Thế ra mình phải vẽ mắt thành trái tim cơ. Nhưng mà do cái mặt nó khô rồi nên không vẽ được nữa. Mặt nó quá khô nên là không vẽ được nữa. Được rồi, Bây mặt giờ- sau thì mình sẽ vẽ quả trứng úp ra. Ốc là Sẽ làm màu trắng, trắng đi đã. Cam. Trắng đi đã. trắng. Trắng như thế rồi. Màu cam nhé. Đi hả mà cam trộn đỏ. Mình sẽ dùng màu cam trộn màu đỏ để làm cái lòng cho quả trứng. Dạ. Ui rồi, thấy màu đen rồi. Lấy giấy đi. Đấy đâu, đây rồi. Các bạn ơi các bạn, mặt sau thì mình dính tí màu vàng nên các bạn thông cảm. Được rồi nha, bây giờ sẽ tô màu cam chút đỏ nha. Sẽ đóng môi này. Trôi ra trời.
sau mấy phút quằn quật thì chúng mình cũng đã làm cái squishy rồi. Đây, squishy đây. Thành công rồi các bạn. Đây. Hình như nó vẫn còn hơi ướt thì mình sấy thêm một chút nữa nhỉ. Nào. Đây, nếu các bạn thích hình nào thì hãy nói cho mình và nhà mình sẽ bán luôn cả squishy. Hãy các bạn, nếu các bạn thích squishy nào hãy bình luận bên dưới cho bọn mình biết nhỉ. Squishy màu hồng, squishy Mặt cười hai mặt, squishy hai mặt, và squishy hình chú gấu mà mình chưa làm tay. Và video hướng dẫn làm squishy của mình đây là hết rồi. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nhé. tạm biệt Các bạn. tạm biệt. Và sắp đến ngày Tết được các cha mẹ nhận là cho các bạn lì xì rồi, nên là mình chúc các bạn một năm mới An khang, thịnh vượng, vạn sự như ý. Chào tạm biệt tất cả các bạn. thượng lộ bình an.